Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Năm thứ 10 bạn học qua đời. Tôi nhận được thông báo tham dự đám tang của cô ấy. Đêm khuya tôi bị kéo vào một nhóm. Thông báo nhóm là một số quy tắc kỳ lạ sau 30 ngày. Chào mừng mọi người về trường cũ tham gia đoàn tụ. Đầu tiên, xin vui lòng mang theo hoa hồng đen để tham dự. Thứ hai, những người cố gắng rời khỏi thành phố này sẽ chết. Điều 3, người không đến sẽ chết. Thứ tư, người làm mất hoa hồng sẽ chết sau 30 ngày. Vừa vặn là kỷ niệm 10 năm ngày Thẩm Mai. Nhìn vào nhóm không thể giải thích được, tưởng là trò đùa của bạn học cũ nào đó. Muốn đánh máy hỏi gì, nhưng lại phát hiện bạn bè đều bị cấm nói. Tôi mở chủ nhóm ảnh đại diện hoa hồng màu đen, cũng hiển thị không thể thêm nhau làm bạn. Nhấp vào trả lại nhóm một lần nữa, lại bật lên lời nhắc không thể thoát khỏi trò chuyện nhóm. Lúc này chuông cửa vừa vặn vang lên. Muộn thế này rồi, có người đến nhà tôi. Sau khi mở camera giám sát, nhìn thấy một bông hồng màu đen trên sàn nhà. Tôi nhớ quy tắc đầu tiên của thông báo nhóm đó: mời mang theo hoa hồng đen. Lúc này vừa vặn có người gửi tin nhắn riêng. Tôi thấy đó là ông già Trương Hạo. Cũng chính là hắn còn liên lạc với tôi, hắn cũng ở trong nhóm. Chuyện gì với nhóm đó vậy? Bạn cũng nhận được đoạn văn đó sao? Có phải hắn đã quay lại để trả thù? Anh ấy trực tiếp gửi cho tôi một loạt giọng nói. Lo lắng. Tôi véo lông mày trả lời anh ta đừng nghĩ lung tung. Có thể là trò đùa của ai, đừng quá nghiêm túc. Bình tĩnh, làm gì thì làm. Sau khi suy nghĩ, tôi vẫn mang hoa hồng vào. Cuộc sống bận rộn vẫn tiếp tục. Mọi người không có thời gian để quan tâm quá mức đến chuyện này. 10 ngày sau, Trương Hạo đột nhiên gọi cho tôi. Giọng nói đầy sợ hãi. Lớp trưởng không ổn rồi, Lý Văn chết rồi. Tôi cau mày. Hắn chết như thế nào? Anh ấy chuẩn bị đi công tác. Trên đường đến sân bay, bị một chiếc xe tải lớn đâm chết ngay tại chỗ. Nghe nói đầu đều rơi ra, bay cao mấy chục mét. Đây là lần đầu tiên rời khỏi thành phố này. Người chết. Quy tắc thứ hai của nhóm là bất cứ ai cố gắng rời khỏi thành phố này sẽ chết. Có thể là trùng hợp. Tôi an ủi Trương Hạo, đồng thời cũng là đang tự an ủi mình. Mở nhóm xem. Thiếu một người. Từ 21 đến 20 người. Thiếu mất Lý Văn đã chết. Tuần tới mới cho tôi biết. Tất cả điều này không phải. Trong nhóm trùng hợp lại có thêm 2 người chết. Là một cô bạn học cũ. Bố cô ấy bị bệnh nặng ở quê. Cố gắng đến hơi thở cuối cùng để gặp cô ấy. Cô ấy vội vàng quay lại gặp bố. Nhưng khi mang theo hành lý trong thang máy mất kiểm soát và rơi thẳng từ tầng 28. Chết tại chỗ. Một bạn học nam khác, con gái anh ấy nghịch ngợm, lấy bông hồng đen kia đi chơi. Sau đó mãi không tìm thấy. Anh ấy bị điện giật khi đang tắm ở nhà. Số người trong nhóm thay đổi từ 21 thành 18. Trong lòng tôi khó chịu. Lấy bông hồng đen kia, đặt vào một cái hộp. Ngày hôm sau Trương Hạo đến nhà tôi. Hắn nói hắn quá sợ hãi, muốn ở bên tôi trong nửa tháng tới. Tôi không từ chối. Đội trưởng có thể. Biết bạn làm tốt. Không ngờ bạn lại làm tốt như vậy. Tôi khiêm tốn đến mức nào, mọi người đều tốt. Nói cũng vậy. Những người bị kéo vào nhóm đó, bây giờ họ đều là những người thành công từ mọi tầng lớp xã hội. Buổi tối tôi uống rượu vang đỏ với anh ta. Đội trưởng, hay là chúng ta gọi cảnh sát đi. Mắt của Trương Hạo tối đen, nhìn chằm chằm vào tôi không chớp mắt. Tôi suy nghĩ một lát, lắc đầu nói không được. Nếu báo cảnh sát sẽ điều tra lại những gì đã xảy ra 10 năm trước. Bạn cũng đúng, sẽ có rắc rối. Dù sao cái chết của Thẩm Mai cũng nói với chúng ta. Tôi đã thay đổi hình ảnh cũ của mình như một người tốt. La hét những lời phía sau anh ta. Thẩm Mai chính là bạn học cũ của chúng tôi đã chết 10 năm trước. Đó là một người giống như hoa hồng, cô gái xinh đẹp. Mấy ngày tới, trong nhóm không còn ít người nữa, có nghĩa là không ai chết. Mỗi lần tôi về biệt thự xong việc, tất cả đều có thể thấy Trương Hạo đang gọi điện thoại, dường như đang liên lạc với những người trong nhóm. Ngày hôm sau tôi ở lại, trong biệt thự nhìn thấy một bóng người quen thuộc khác. Đó là bạn gái cũ của tôi, Thẩm Nguyệt. Cô ấy cũng ở trong nhóm đó, nhưng sau khi tốt nghiệp đại học, chúng tôi không còn nữa. Đã liên lạc Trương Hạo bảo tôi đến, bởi vì tôi nhìn thấy nhóm đó và những người chết liên tục. Tôi sợ quá. Đừng nghĩ nhiều. Hắn lộ ra vẻ mặt đáng thương. Là bộ dáng quen thuộc và xa lạ của tôi. Biệt thự nhiều phòng, chỉ chiếm thêm một phòng thôi. Tôi cũng không quan tâm đến chuyện này. Sắp đến ngày về trường cũ dự tiệc rồi. Nhưng trước khi đi, vali của tôi đã biến mất, chiếc két chứa bông hồng đen đó. Tôi nhìn khuôn mặt dễ chịu của Trương Hạo, còn có nụ cười dịu dàng của Thẩm Nguyệt, trong lòng nhất thời như rơi vào hang băng. Chắc ai đó đang dụ tôi, muốn tôi chết. Bạn bị sao vậy? Nhìn thấy mặt tôi xấu xí, Trương Hạo quan tâm hỏi tôi. Tôi liếc nhìn họ một cái. Hoa của tôi mất rồi. Đó là cái được đóng gói trong một cái hộp. Hoa hồng đen, làm sao đây? Thẩm Nguyệt cũng kích động. Tôi cắn răng.
Quên đi, đi đi, có thể đi cũng là chết, không đi cũng là chết, tại sao không đi? Ba chúng tôi đi về phía bãi đỗ xe. Đột nhiên, đi ở phía sau Trường Hạo, đột nhiên phát ra một tiếng hét ngắn. Không còn động tĩnh nữa, mùi máu lập tức tràn ngập. Tôi quay đầu lại nhìn, một cây cột đèn đường lớn đổ xuống, vừa vặn đập vào người Trường Hạo. Đầu anh ta mở ra và chết ngay lập tức. Tôi lùi lại 2 bước, tự hỏi người chết sao không phải là tôi. Lưu Dương, bạn nên cảm ơn tôi, bởi vì đêm qua hắn đã lấy trộm vali và đốt hoa hồng của bạn. May mà tôi phát hiện sớm. Sau đó lặng lẽ thay hoa của bạn bằng của hắn. Trong hộp có hoa hồng của anh ấy. Vì vậy, những gì anh ta đốt là hoa của chính anh ta. Nói xong, thuận tay lấy ra một bông hoa từ trong túi đưa cho tôi. Không có gì ngạc nhiên, tôi nhìn thấy trong nhóm còn lại 17 người. Không lâu sau, tôi và Thẩm Nguyệt trở lại trường cũ. Bây giờ là kỳ nghỉ hè. Trường không có ai, bởi vì đã chứng kiến cái chết của Trường Hạo. Tâm trạng của tôi hơi nặng. 4 người chết. Đã làm những chuyện quả đáng với Thẩm Mai phải không? Bạn nói người tiếp theo sẽ là ai? Thẩm Nguyệt nhẹ giọng hỏi tôi, làm cho cánh tay tôi nổi da gà. Theo tôi bây giờ, đó là một sự trả thù. Cho nên tôi cũng không trả lời câu hỏi này của cô ta. Hôm nay là ngày mất của Thẩm Mai. Khi chúng tôi đến lớp học, bên trong đầy người. Bởi vì cái chết của Trường Hạo, chúng tôi mất chút thời gian. Có thể nhìn thấy sự sợ hãi trong mắt họ, mệt mỏi. Tất cả âm thanh điện thoại di động đột nhiên đổ chuông cùng một lúc. Hình đại diện hoa hồng đen xuất hiện. Tin nhắn nhóm đến rồi. Chào mừng 16 bạn học đúng giờ tham dự buổi họp mặt năm nay. Tiếp theo, hãy chơi một trò chơi của sự thật. Mỗi học sinh nói một chuyện lúc mình còn học đại học. Những việc ác đã làm, những người khác giơ tay bỏ phiếu. Sai lầm, người thân nhất sẽ chết. Sau đó, 3 quy tắc được gửi đi. 1. Đừng nói dối. 2. Đừng cố rời đi. 3. Đừng làm rối loạn trật tự trò chơi. Thật kinh khủng. Nếu muốn nói thật lòng, lại phải nói sai lầm nặng nề nhất, còn phải bị người khác phán xét. Người ở dưới cùng là sai lầm, người thân nhất, và phải trả giá bằng mạng sống. Có thể nghĩ ra cách kiểm tra nhân loại như vậy không? Người đứng sau hậu trường thật đáng sợ làm sao? Cái đầu hoa hồng đen này là ai vậy? Tôi không chơi, tôi không chơi, tôi muốn về nhà. Một người đàn ông gầy đột nhiên đứng lên, điên cuồng chạy ra ngoài lớp học. Nó vừa chạy ra khỏi cửa lớp, rồi có tiếng dậy riêng đau đớn. Cổ họng như bị cái gì đó đói bụng. Chúng tôi vội vã chạy ra cửa xem. Chỉ thấy hắn vặn vẹo thân thể, 2 tay nắm chặt cổ họng mình, mắt nhìn chằm chằm, tự bóp cổ mình còn sống. Bạn nữ nhút nhát đã hét lên rồi. Không ai dám rời đi cả. Còn lại 16 người trong nhóm. Đột nhiên có người đề nghị Lưu Dương là lớp trưởng. Bây giờ lại hỗn loạn. Hãy bắt đầu với anh ấy. Người phụ nữ này tên là Ngô Hy, từng đuổi theo tôi hồi đại học. Bây giờ để tôi là người đầu tiên đi lên và chết. Xem ra lúc đó tôi không đồng ý với cô ta. Giờ hắn vẫn còn thù hận. Mọi người đều vô nghĩa. Tôi chỉ có thể kiên trì bước lên bục giảng, nghiêm túc nhớ lại giao lộ giữa tôi và Thẩm Mai. Tôi không gặp Thẩm Mai lần cuối. Hắn đã gửi cho tôi một tin nhắn trước khi tự sát. Hẹn tôi gặp. Tôi không đi. Nghĩ đến chuyện đó khiến tôi hoảng sợ. Đây thực sự là những gì tôi có thể nghĩ đến vào lúc này. Sai lầm lớn nhất với Thẩm Mai. Nếu tôi gặp cô ấy 10 năm trước, tôi có thể phát hiện ra có gì đó không ổn với cô ta. Có lẽ có thể cứu cô ta kịp thời. Sau khi nói xong, những người bên dưới gần như đều giơ tay lên. Có vẻ như họ cũng nghĩ tội lỗi của tôi không thể tha thứ. Người tiếp theo lên nắm quyền theo nguyên tắc tự nguyện. Mọi người vẫn có trật tự. Có người khóc trên sân khấu, xin lỗi. Tôi còn đánh cô ta vài cái. Có người thú nhận tôi đã chế nhạo cô ta, kích động người khác cô lập cô ta. Còn có người nói tôi mở kèn chăm bất, nói xấu cô ấy trên mạng. Tiếp xúc với điện thoại của cô ấy. Khi đến lượt Hoàng Minh An, anh ấy nói một cách miễn cưỡng, cô ấy theo đuổi tôi. Tôi không đồng ý. Mọi người lại đồng thời điện thoại đổ chuông. Hình đại diện hoa hồng đen đã gửi tin nhắn trong nhóm rồi. Hoàng Minh An nói dối phải chấp nhận trừng phạt. Hắn đã xáo phạm luật chơi. Mắt thường có thể thấy cơ bắp của anh ta bắt đầu giãn ra, mặt bắt đầu mưng mủ. Hoàng Minh An hoảng sợ, la lên rằng tôi nói sai rồi. Tôi cũng đánh hắn. Có thể vì lúc đầu anh ta nói dối, phía sau cho dù nói thật, cũng không ngăn được cái chết đến. Sau khi Hoàng Minh An chết, không ai dám nói dối nữa. Người cuối cùng lên sân khấu là Thẩm Nguyệt. Hắn thanh âm rõ ràng nói, tôi đã hẹn cô ta lên mái nhà. Chính là mái nhà mà Thẩm Mai nhảy xuống. Có vé cho 4 người, cũng ở dưới cùng. Mắt họ mở to kinh hoàng, không kịp cầu xin. Trong nháy mắt, khuôn mặt của 4 người rất nhiều nổi lên thù hận. Họ ngã xuống đất khóc lóc, không thể không đưa tay ra để gãi. Đã không thể nhận ra khuôn mặt ban đầu. Tôi nghe thấy Thẩm Nguyệt thở dài, hơi liếm môi. Tôi không hiểu lắm, cũng không hỏi. Sau một thời gian dài, tiếng khóc biến mất. Họ đã chết vì đau đớn. Trong lớp học có mùi lạ, có mùi máu, có mùi ướt.
thậm chí còn có mùi nước tiểu, không ai dám phát ra âm thanh, chế mùi khóc. Có người còn sợ ngất xỉu. Tôi mở điện thoại ra, muốn gọi cảnh sát. Nhưng trên màn hình điện thoại đột nhiên xuất hiện một dòng chữ: người làm rối loạn trật tự trò chơi sẽ chết. Tôi nuốt nước miếng, bỏ điện thoại xuống, không thể gọi cảnh sát. Những người xung quanh trông giống tôi, hình như cũng bị đe dọa. Trong nhóm còn có 11 người, bao gồm chủ nhóm. Điện thoại trở thành của bom hẹn giờ. Chúng tôi sợ nó reng. Trước kia đều là người cúi đầu, bây giờ tất cả đều đặt nó trên bàn làm việc. Tôi muốn tránh xa nó. Hầu hết mọi người đều 10 năm không gặp. Nhưng là này một phen sinh tử xuống, không ai có đủ sức để nói chuyện. Mùi chết chóc trong không khí có thể khiến người ta phát điên. Cuối cùng cũng có người không chịu nổi, hôn một tiếng động lớn. Có người đập bàn, một người đàn ông béo, đỉnh đầu đã bị hói rồi, bụng to. Hắn đeo một chiếc đồng hồ vàng, trên cổ cộc treo một sợi xích vàng dày ngón tay, một bộ dáng tân cổ điển. Trong một thời gian, tôi không thể nhớ anh ta là ai. Chắc là hồn ma Thẩm Mai đã quay lại để trả thù. Đổ lỗi cho các người là do năm đó các bạn nhất định phải bắt nạt hắn, cười nhạo cô ta, ép cô ta chết. Bây giờ hại tôi cùng các bạn chịu khổ. Người đàn ông béo đỏ mặt vì kích động. Có người cười thành tiếng. Không nói khi thưởng thức vẻ đẹp, lúc chết không nói. Bây giờ tự mình chết rồi. Biết rồi. Người nói vậy là một người đàn ông mắt tam giác, vẻ mặt chế giễu. Người đàn ông béo tức giận, hình như bị người ta dẫm lên chân, nắm lấy ghế đầu là muốn đập vỡ mắt tam giác. Có người nắm tay hắn, là Thẩm Nguyệt. Thân hình nhỏ nhắn của cô ấy cố gắng bám vào tay người đàn ông béo, cười dịu dàng và dễ thương. Các bạn quên rồi à? Làm phiền trật tự trò chơi là bị trừng phạt. Hãy nghĩ về những người đã chết. Người đàn ông béo đặt ghế xuống, nhìn sâu vào Thẩm Nguyệt. Hồ ly tinh hoang dã bên cạnh truyền đến một tiếng chửi bới. Phán xét khinh thường nhìn Thẩm Nguyệt. Thẩm Nguyệt không để ý. Tôi nhìn toàn cảnh cảnh trước mắt, quan sát thần thái của mọi người, cố gắng tìm ra người khả nghi. Tên chủ nhóm đó có thể đang trốn giữa chúng tôi. Trò chơi vẫn chưa kết thúc, tin nhắn nhóm xuất hiện trở lại. Chúc mừng người chiến thắng vòng đầu tiên, trò chơi tiếp tục. Mời mọi người tự tổ chức, 2 người một nhóm, chỉ ra cho nhau cái ác mà đối phương đã gây ra cho Thẩm Mai. Ai nói trước không được, ai thua thì chết. 1. Đừng nói dối. 2. Đừng cố rời đi. 3. Đừng làm rối loạn trật tự trò chơi. Tôi ngồi trên ghế đầu, mồ hôi ẩm áp. Theo quy tắc này, một vòng trò chơi xuống, 11 người chỉ sống được một nửa, trừ nhóm chủ, tức là sống 5 người. Tôi sắp điên rồi, giống như có một con dao treo trên cổ. Không biết khi nào mình chết. Nhìn trước mắt các bạn học cũ, tôi buộc mình phải bình tĩnh lại. 10 năm trước, tôi đã thành công. 10 năm sau tôi nổi tiếng. Làm sao tôi có thể chết ở đây? Vòng này chọn đúng người rất quan trọng. Tôi biết bí mật của ai nhiều nhất, càng mạnh mẽ với tôi. Mắt tôi rơi vào trên người Thẩm Nguyệt. Vừa vặn đôi mắt dịu dàng của cô ta cũng nhìn chằm chằm vào tôi. Rất nhanh mọi người đều chọn được đối thủ. 1 đối 1 lên sân khấu, mọi người đều không có động tĩnh. Là cựu lớp trưởng, tự nhiên là làm gương. Cùng với đối thủ của tôi là Chu Thường lên bục. Vâng, tôi không chọn Thẩm Nguyệt. Tôi đã chọn bạn cùng phòng thời đại học của mình. Người đàn ông trước mặt Chu Thường từng gọi tôi là anh em. 10 năm qua, chúng tôi ngầm hiểu cắt đứt liên lạc. Hắn cũng thay đổi diện mạo, ngoại hình đẹp trai. Bây giờ có thêm chút hương vị của người chú trưởng thành. Anh ấy nhìn tôi và mỉm cười, đưa tay ra với tôi. Lâu rồi không gặp. Lão đại, đây là bảng xếp hạng ký túc xá của chúng tôi. Tôi là lão đại, hắn là lão tam, nhưng hôm nay chúng ta sẽ nói xấu nhau. Người chết ta sống, hình đại diện hoa hồng đen thật đáng sợ. Ánh mắt hai người đàn ông gặp nhau trong im lặng. Chúng ta phải quyết định kết quả. Bạn là lớp trưởng, tính cách ôn hòa, làm việc ổn định, xem xét tình hình tổng thể. Lão tam nếu khen ngợi tôi thì có thể nói từng cái một, nhưng bạn cũng là một kẻ đạo đức giả. Chúng tôi nói về các cô gái trong ký túc xá. Bạn không bao giờ ngăn cản bạn sợ xúc phạm chúng tôi. Tôi không nói nhiều như anh ấy. Tôi nói thẳng. Bạn làm những điều kinh tởm mỗi ngày với hình ảnh của giới truyền thông. Không cần phải nói quá rõ ràng. Biết nghĩa là gì? Lão tam sắc mặt trầm xuống. Bạn bắt cá hai tay. Lúc đó còn ở cùng với Thẩm Mai, lại yêu em gái cô ấy. Bạn phát tán video của Thẩm Mai. Tôi cắn răng nhớ lại. Lão tam cười lên. Tôi hít một hơi thật sâu, video của Thẩm Mai là do bạn quay. Lão tam bối rối lên, hắn nheo mắt cố nhớ lại. Cuối cùng bắt đầu bịa đặt. Bạn làm cho Thẩm Mai bụng to rồi. Bạn nói dối à? Tôi ngắt lời anh ta. Trong số những người lạnh lùng đến mức xâm phạm giới truyền thông có bạn. Đèn trong lớp học bỗng nhiên lóe lên. Trời bên ngoài không biết khi nào thì tối. Gió đêm mùa hè mang theo một luồng lạnh lẽo. Chu Thường im rồi, hắn không còn nói được nữa, chỉ tay run rẩy vào tôi. Anh ấy nói tôi lỏng lẻo, một hơi thở, nhìn hắn chậm rãi ngồi xổm xuống, che thân dưới, máu chảy ra. Chúng tôi cứ trơ mắt nhìn Chu Thường chết trước mặt, không có cách nào. Người đàn ông béo lúc trước đã trốn ở vị trí tội lỗi này, hắn cũng tham gia. Người đàn ông béo và mắt tam giác, ngày xưa lớp học sáng bây giờ nó giống như một tòa án. Tội ác với cô gái tội nghiệp đó. Chúng tôi ăn mừng khó khăn. Mắt tam giác nhìn người đàn ông béo hung hăng nôn một ngụm. Có bao nhiêu đồng tiền thối? Năm đó bạn đã dựa vào bố bạn mở một nông trại, làm giàu qua đêm, làm ác mỗi ngày. Không theo đuổi được người ta, Thẩm Mai liền xấu hổ thành tức giận. Đúng rồi, bạn còn theo đuổi lớp trưởng phải không? Đáng tiếc người ta giống như Thẩm Mai, làm sao có thể coi trọng bạn. Nói xong câu này, trong phòng học bỗng nhiên kỳ lạ yên tĩnh lại. Người đàn ông mắt tam giác cũng dường như nhận ra chính mình nói gì, che miệng ngạc nhiên nhìn về phía tôi. Hắn nghi ngờ trí nhớ của mình có vấn đề. Lớp trưởng là tôi, nhưng tôi là đàn ông. Làm sao tôi có thể là giống với Thẩm Mai? Làm sao một người đàn ông béo có thể theo đuổi tôi? Bọn họ dần dần muốn phát hiện sự thật sao? Tôi giơ ngón tay,
nhiều mắt và cười. Chuyện càng ngày càng thú vị. Im đi, làm sao tôi có thể thích đàn ông? Tôi có tiền, là bố tôi có bản lĩnh, thế hệ thứ hai giàu có. Người đàn ông béo đỏ mặt xảo quyệt, mắt tam giác lạnh lùng nhìn hắn một cái. Máy ảnh chống môi. Vì vậy, bạn cũng thừa nhận, bạn tiêu tiền để mua chuộc bạn học cùng nhau bắt nạt Thẩm Mai. Nếu không có được bạn sẽ tiêu diệt hắn. Người đàn ông béo với đôi mắt to, nhìn chằm chằm vào mắt tam giác. Giang lỗi, bạn nói chuyện như vậy. Năm đó bạn nhìn Thẩm Mai bị bắt nạt bị giết chết. Bạn đã làm gì? Bạn không làm gì cả. Bạn là thằng hèn. Bạn đã giúp chúng tôi giữ tay chân hắn. Bạn giúp chúng tôi xé ra cô ấy ở trong lớp học này. Bởi vì tôi đã cho bạn 30.000 phí niêm phong. Cuộc sống của một cô gái tuổi teen đáng giá 30.000. Mắt tam giác bị lộ như ngỗ ngược. Trần Kim Sơn, bạn giàu thế. Khi bố mẹ đến xin kết quả, gia đình bạn thà chi hàng trăm ngàn để mua nhân viên cũng không muốn cho hai vợ chồng già một con gái duy nhất. Các người thật là ác tâm. Người đàn ông béo lo lắng, hắn không nhớ nổi điều cần biết về người đàn ông mắt tam giác. Cùng với sự yên tĩnh kỳ lạ trong lớp, người béo cũng chết. Chiếc vòng cổ vàng thô ngón tay gãy cổ hắn. Khuôn mặt từ đỏ thành tím. Cái đầu xấu xí của hắn tách khỏi cơ thể béo phì. Chói đầu đi. Với số tiền yêu thích của anh ấy, tôi nhìn anh ta chết. Tôi nghĩ, lúc này trên mặt ta nhất định là nụ cười kỳ quái. Đúng vậy, cái gì là con một? Bố mẹ anh ấy, người yêu gia đình. Bạn bè nên buồn như thế nào? Hai đội còn lại lên sân khấu một lần. Người chiến thắng là một nam một nữ. Nam Triệu Tử Hào, nữ Lý Mộng Mộng. 4 đội xong, cặp cuối cùng là Thẩm Nguyệt và Ngô Vọng. Thẩm Nguyệt vẫn là bộ dáng tươi tắn và không thô tục. Ngô Vọng lại bối rối. Bạn cực kỳ ghét Thẩm Mai. Vì vậy, bạn đã lan truyền rất nhiều tin đồn về cô ấy. Hứa ba của bạn, Thẩm Nguyệt như cười không cười nói trước. Ngô Vọng lập tức muốn trả lời, bạn. Nhưng là hắn nghĩ nửa ngày nhưng không nói được một câu. Lạ thật, Thẩm Nguyệt thật sự không làm gì Thẩm Mai. Ngoại trừ những gì cô ấy nói, hắn hẹn Thẩm Mai lên mái nhà. Sau đó Thẩm Mai nhảy xuống từ đó. Thẩm Nguyệt tiếp tục nói, sở dĩ họ có thể đối với Thẩm Mai làm những chuyện không bằng động vật là thuốc bạn cho Thẩm Mai. Ngô Vọng hoảng sợ, cố gắng lắc đầu. Thẩm Mai coi bạn là bạn đã giết hắn. Thẩm Nguyệt bình tĩnh. Không, tôi không có. Ngô Vọng vội vàng như điên, phủ nhận đột nhiên. Hắn ngẩng đầu lên, mở to mắt, nhìn chằm chằm Thẩm Nguyệt. Nhãn cầu của hắn gần như muốn trợn ra. Hắn điên cuồng cười Thẩm Nguyệt. Đừng giả vờ nữa, tôi nhớ ra rồi. Bạn vốn không phải là Thẩm Nguyệt, tên bạn là Cố Quy. Sự xuất hiện của cái tên này làm cho đầu tôi đau. Tôi nhìn bạn gái cũ một cách khó tin. Tôi đã từng nói chuyện với Thẩm Mai. Tôi nhớ cô ấy đã nói với tôi, hắn có một người em gái cùng cha khác mẹ tên là Cố Quy. Nhưng trong miệng của mắt tam giác, Thẩm Mai là con một. Khi một trò chơi được bàn luận, có lẽ bản thân trò chơi này có vấn đề. Không thể giải thích được bị kéo vào nhóm bạn học kỳ lạ. Kẻ giết người năm đó từng người một chết đi, chắc là cái gì đó đã quay lại để trả thù. Nhưng trên thế giới làm sao có thể thật sự có ma? Ma ở trong lòng người. Tôi cố gắng lắc đầu, loại bỏ những suy nghĩ lộn xộn ra khỏi đầu. Là bạn. Chính bạn đã lừa chị gái của bạn lên sân thượng. Bạn và chị gái bạn đã yêu cùng một người đàn ông. Hứa bạc. Bạn là kẻ giết người. Ngô Vọng hình như đã nắm được ống hút chỉ vào Thẩm Nguyệt hét lên. 4 người còn lại của chúng tôi ngạc nhiên nhìn hai người phụ nữ này. Họ chỉ có thể sống một. Hít một hơi thật sâu. Thẩm Nguyệt rất tiếc, mỉm cười với Ngô Vọng xin lỗi. Bạn nói dối à? Tên tôi là Cố Quy, cũng đúng là em gái của Thẩm Mai. Nhưng tôi không phải là người xấu tính, vi phạm luật chơi. Để sống, hắn đã nói dối. Hắn chết rồi, cắn lưỡi tự sát, đổ máu. Miệng lưỡi cũng quá nặng. Cách chết như vậy rất phức tạp. Nhưng rõ ràng, đây không phải là ý muốn của hắn. Vẫn là cái đầu hoa hồng đen kỳ lạ đó. Kiểm soát chúng tôi. Trong nhóm có 6 người, bao gồm chủ nhóm. 5 người còn lại là tôi, Hứa Bạc, mắt tam giác, Giang Lỗi, Triệu Tử Hào, Lý Mộng Mộng. Tôi không kịp hỏi Thẩm Nguyệt về thân phận này. Tin tức nhóm lại vang lên. Đêm tối, đèn đột nhiên lại lóe lên. Màn hình điện thoại cũng phát ra ánh sáng kỳ lạ. Chúc mừng người chiến thắng vòng 2. Trò chơi tiếp tục. Trò chơi này rất đơn giản. Mọi người ngồi một hàng, mỗi người viết một câu cho người phía sau. Người cuối cùng viết cho người đầu tiên. Sau khi đọc xong câu này, mọi người bắt đầu bỏ phiếu. Khiếu nại chủ nhóm chỉ có một cơ hội. Chọn đúng công việc, ném nhầm chết. Người nhận được nhiều phiếu nhất cũng sẽ chết. 1. Đừng nói dối. 2. Đừng cố rời đi. 3. Đừng làm rối loạn trật tự. Đây là quy tắc kỳ lạ gì vậy? Vòng này chúng tôi không phải muốn toàn bộ quân đội bị tiêu diệt sao? Trong một tình huống khủng khiếp như vậy, Thẩm Nguyệt đi đến chỗ ngồi đầu tiên trước mặt tôi. Cười với tôi. Có vui không bạn trai cũ? Tôi nhìn chằm chằm vào đôi mắt vẫn dịu dàng của cô ấy. Nụ cười rất thú vị. Nụ cười dịu dàng của cô ấy thì thầm vào tai tôi. Bình tĩnh. Chúng ta đều có tội. Nhưng lớp trưởng tội bạn trùng trùng. Tôi uốn cong độ cong của khóe miệng, không nhìn vào mắt hắn. Thẩm Nguyệt ngồi đầu tiên, tôi ngồi ở cái thứ hai, Giang Lỗi mắt tam giác ngồi ở vị trí thứ 3, Triệu Tử Hào thứ 4, Lý Mộng Mộng thứ 5. Bài kiểm tra của trò chơi này là gì? Tin tưởng 5 người chúng ta có tin tưởng không? Tôi nhìn chằm chằm vào sau đầu của xem cô ta viết trên giấy. Giả vờ như thế, tôi cũng bắt đầu viết. Tôi nên viết gì? Hãy để Giang Lỗi phía sau tin tôi. Đừng bỏ phiếu cho tôi. Nhưng tại sao tôi phải bảo anh ta không bỏ phiếu cho tôi? Tôi biết tôi không phải là chủ nhóm. Nếu anh ta bỏ phiếu cho tôi, có nghĩa là anh ta bỏ phiếu sai, anh ta phải chết. Hoặc tôi muốn họ chết. Sau một lát, Thẩm Nguyệt đưa cho tôi một tờ giấy. Lý Mộng Mộng là chủ nhóm, có một nốt ruồi đỏ trên cổ sau của cô ta, cũng bị Thẩm Mai đi theo rồi. Vì chỉ có thể viết một câu sao?
Tất nhiên không thể dùng dấu chấm câu. Tôi cũng đem những gì tôi viết. Bắt đầu bỏ phiếu sau khi đọc ghi chú. Mỗi người viết tên của chủ nhóm lên giấy. Tôi nhìn sợi tóc tinh tế của Thẩm Nguyệt. Nhăn mày. Tôi có nên tin cô ta không? Bạn gái cũ của tôi thực sự khiến tôi thay đổi nhận thức. Chỉ cần viết sai, đây gần như là một trò chơi chết. Tôi thở dài. Cuối cùng tôi đã viết được 3 chữ Lý Mộng Mộng. Từ đầu đến cuối, người phụ nữ không có cảm giác tồn tại. Đeo một cặp kính gọng đen khổng lồ, tóc mái dài và buôn tẻ che đi đôi mắt mày của cô. Tôi không thể nhớ người này trông như thế nào. Trong thời gian học đại học chúng tôi có bạn học nào như vậy? Thời gian trôi qua rất lâu, dữ liệu hiển thị xác chết, mùi hôi thối trong không khí mùa hè. Điện thoại di động đầu tiên đổ chuông, có nghĩa là kết quả đã được công bố. Có người sẽ chết. Cái kia nhóm chủ cũng sắp lộ ra bộ mặt thật. Triệu Tự Hào mà tôi không quen biết làm đã chết. Cầu của hắn trực tiếp nổ tung, miệng thối rữa và rơi ra. Hắn từng dùng đôi mắt này. Cái miệng này làm tổn thương Thẩm Mai như thế nào? Có lẽ là chế nhạo cô ta sau khi cô ta bị tổn thương. Thẩm Mai, sao bạn không chết đi? Sao chúng tôi không bắt nạt người khác thì bắt nạt bạn? Chắc chắn là bạn có vấn đề. Giang Lỗi cũng chết rồi. Tay anh ấy bị gãy, chân tay từ từ rơi ra, sống biến thành nhân côn. Lúc này hắn từng đứng nhìn, Thẩm Mai bị thay phiên nhau lăng nhục, thậm chí tham gia vào kết quả bắt nạt trong khuôn viên. Tôi nhớ lại ghi chú tôi đã viết cho anh ấy. Không phải tôi, nhưng tôi nghi ngờ đó là Thẩm Mai. Anh ấy thực sự tiết lộ tên Hứa Bạc. Giang Lỗi luôn là một người cứng đầu, rõ ràng xuất thân nghèo khó như Thẩm Mai, nhưng lại cố gắng bắt nạt cô ta. Tham gia vòng tròn trên của chúng tôi, rõ ràng là xấu xí, nhưng tự cho mình là cao cả. Hắn sẽ không tin tôi đâu. Tôi đã biết rồi, tôi đã cười. Giờ chỉ còn lại tôi. Thẩm Nguyệt còn có Lý Mộng Mộng. Tôi viết là Lý Mộng Mộng. Tôi chưa chết nên tôi đã đúng. Nhưng trong nhóm còn lại 4 người. Cả chủ nhóm. Phía sau bỗng nhiên truyền đến tiếng ghế bị lật. Tôi quay đầu lại nhìn, chỉ thấy Lý Mộng Mộng đứng lên. Tôi mới nhận thấy sự kỳ lạ của cô ta. Rõ ràng là buổi tối của một ngày nóng. Hắn mặc áo dài và quần dài, và mặc một chiếc áo gió dài màu đen. Mái tóc dài che mặt hắn, trông rất tối. Hắn cắm xông tới đây, từ tay tôi, lấy đi tờ giấy mà Thẩm Nguyệt viết cho tôi. Tôi vô tình chạm vào tay cô ấy. Một mảnh băng lạnh, lạnh và rực rỡ. Cô ấy nhanh chóng làm nhìn ghi chú, một nụ cười kỳ lạ. Thẩm Nguyệt, đây là thương hương tiếc ngọc đối với hắn sao? Giọng nói khàn khàn khó nghe, giống như một cành cây khô héo trên má. Lắc chúng ta đâu có Lý Mộng Mộng gì. Tôi ngơ ngác. Không biết cô ta dùng thủ thuật gì, lừa dối tất cả chúng tôi. Cho nên thật sự là hồn ma của Thẩm Mai đến báo thù sao? Tôi bắt đầu run rẩy. Thẩm Nguyệt cũng đứng dậy cười xin lỗi tôi. Xin lỗi, Hứa Bạc, là các bạn đã giết Thẩm Mai. Nó là chị gái tôi phải trả thù cho hắn. Tôi nhìn Lý Mộng Mộng quay người đi, nốt ruồi đỏ đó cố nhiên lóe lên ánh sáng kỳ lạ. Các bạn đã lên kế hoạch bao lâu? Tôi cố nén nỗi sợ hãi, buộc bản thân bình tĩnh lại. Bao lâu có thể là 10 năm? Dù sao 10 năm dưỡng hồn thuật. Thẩm Nguyệt hạ mắt mày xuống, thể hiện một chút mong manh. 21 Thẩm Nguyệt, tôi tên là Thẩm Nguyệt. Trước khi lên đại học tôi không tên là Thẩm Nguyệt, tên tôi là Cố Quy. Lúc đầu tôi với mẹ. Tôi có một người chị tuyệt vời. Cô ấy cùng cha khác mẹ với tôi. Tình cảm của chúng tôi rất tốt. Quan hệ gia đình của chúng tôi cũng rất hòa thuận. Từ nhỏ đến lớn, chị gái giống như hoa cổ cao, tư thế cao và thẳng, ngoại hình đẹp, thành tích học tập xuất sắc, và tôi giống như người theo dõi cô ấy. Tôi noi gương cô ấy là niềm tự hào của tôi. Nhưng chị gái tôi đột nhiên thay đổi sau khi vào đại học. Giống như một bông hoa xinh đẹp đột nhiên khô héo. Mỗi lần cô ấy về nhà, tôi có thể nhìn thấy những vết sẹo trên người cô ấy. Năm đó chị gái tôi liên tục lưu cấp. Lúc này tôi mới biết, hóa ra là chị gái tôi, cuộc sống địa ngục ở trường đại học. Cô ấy bị cô lập, bị bắt nạt, bị sỉ nhục, bị lừa đảo, bị bạo lực trên mạng. Cô ấy có tội gì? Chỉ vì cô ấy quá xinh đẹp và hoàn hảo. Mặt trăng trên bầu trời, có người ngưỡng mộ cô ấy, thế là kéo cô ấy xuống. Có người ghen tị với hắn, thế là làm bẩn hắn. Có người xem kịch, thế là bỏ qua hắn. Có người vì tương lai nên đã giấu cái chết của hắn. Hay là tòa sơ thẩm thứ 2 giải quyết không biết tại sao. Từ một người tự tin, trở thành một nhân vật không thể chịu đựng được. Khi tôi biết, tôi đau lòng. Hắn không cho phép tôi trả thù, hắn sợ tôi bị bọn đứa trẻ giàu có và quyền lực này. Chúng ta phải làm gì cũng được. Cô ấy thật tốt bụng, cũng chịu đựng được. Một người tốt như vậy, bắt đầu bị bắt nạt từ khi nào? Lúc đầu là học sinh cuối cùng bắt nạt cô ta. Sau khi chị gái lưu học sinh tiếp theo thăng chức, em gái cũng thừa hưởng di sản kinh tởm này. Giống như họ tìm thấy một món đồ chơi, tự ý đùa bỡn thân tâm và linh hồn của hắn. Đây là những người cuối cùng đã giết chị gái tôi. Hứa Bạc với Trương Hạo, Lý Văn Tô Hậu, Hoàng Minh An Chu Thường, Trần Đại Sơn Ngô Vọng, Triệu Tự Hào, Giang Lỗi, cho họ tung tin đồn về cô ta. Họ chặn cô ta trong nhà vệ sinh để chụp ảnh và quay video. Họ thích lạm dụng cô ấy. Họ đã lây bệnh cho cô ta, đã tấn công cô ta. Họ thấy chết không cứu, họ im lặng. Tất cả bọn họ đều đáng chết. Hôm đó Thẩm Nguyệt tôi hẹn chị gái lên sân thượng. Đó là tôi và chị thường xuyên gặp nhau. Nơi thoáng khí, tôi nói với chị, em không thể chịu nổi việc họ làm thế. Em sẽ báo cảnh sát. Chị gái khóc, hắn nắm chặt tay tôi. Cô ấy dùng bàn tay đầy vết sẹo lau nước mắt cho tôi. Cố Quy, chúng ta không thể đánh bại. Bố mẹ còn phải sống ở thành phố này. Bạn còn cả một tương lai dài phía trước. Chị đã bị hủy hoại rồi. Tôi cầu xin chị gái đừng sợ. Em sẽ bảo vệ chị. Nhưng tôi nhìn biểu cảm vỡ vụn của chị gái. Tôi biết, hắn hoàn toàn mất đi niềm tin vào cuộc sống, mất hy vọng. Hắn bị bắt nạt một câu không dám nói, không dám phản kháng. Cuối cùng chị gái vẫn nhảy xuống. Trước mắt tôi, hoa hồng nhuộm màu đỏ máu. Chị ấy đã chết.
Bố mẹ đau buồn, tôi đổi tên rồi, kế thừa hương hỏa nhà Thẩm. Sau khi tốt nghiệp, tôi đã đi học nghệ thuật cho đất nước. 10 năm khổ học cuối cùng cũng thành công, gọi lại linh hồn của chị gái. Hắn chính là Lý Mộng Mộng hiện tại. Tôi đã nuôi hắn 10 năm. Tôi biết cô ta không còn là Thẩm Mai như trước nữa, nhưng tôi nhớ cô ấy quá. Tôi muốn đưa cô ta đi cùng. Tôi đã dạy hắn sử dụng sức mạnh của ma và phép thuật của tôi, xây dựng đàn và giết những bàn tay đắt tiền đó. Lý Mộng Mộng của thật là chủ nhóm của nhóm này. Hắn cũng chính là hồn ma của chị gái 25 Thẩm Nguyệt. Tôi nhìn khuôn mặt trắng bệch của Hứa Bạc, cười vui vẻ. Tôi có thể đã yêu anh ấy, nhưng tôi không ngờ hắn cũng là một trong số đó. Ngay cả cái quan trọng nhất. Hứa Bạc, có biết tại sao bạn sống đến cuối cùng không? Tôi nhìn Hứa Bạc lắc đầu, giải thích cho anh ấy. Bạn có tội nặng nhất. Chị gái tôi coi bạn như ánh sáng, nhưng bạn thì tốt, không bao giờ bảo vệ hắn. Bạn nhớ, làm thế nào bạn có được vị trí này ngày cảnh sát đến điều tra? Bạn đã chấp nhận sự thuyết phục của cố vấn. Đối với tên nghiên cứu, ngậm miệng lại. Thậm chí còn thuyết phục những bạn học chấp nhận vị trí cùng bạn. Giữ im lặng, đừng lên tiếng. Các bạn trong nhóm 10 năm trước hoặc là nhận được tiền giấu kín, hoặc là nhận được chỗ đi bộ. Sau 10 năm, tất cả đều trở thành giới thượng lưu. Nhưng còn chị gái đã chết của tôi thì sao? Hắn thì sao? Bạn biết không? Bạn mới là người đáng ghét nhất. Trương Hạo năm đó rõ ràng muốn nói sự thật. Bạn đã ngăn hắn lại. Hắn là con chó của bạn. Bạn đã quay một video với họ, đăng trên mạng, nói là chị gái tôi có vấn đề với người khác. Thật tuyệt. Cư dân mạng đều tin. Họ đến quán cà phê internet. Chị gái đã chết của tôi nói rằng cô ta xứng đáng với điều đó. Xem Hứa Hẹn sắc mặt thay đổi lớn. Nhìn anh ta kìa. Cuối cùng tôi cũng muốn trả thù. Tôi ra hiệu cho Lý Mộng Mộng giết hắn. Đột nhiên Hứa Bạc nói, Thẩm Nguyệt, chị gái bạn chết rồi. Bạn đang đau khổ, phải không? 10 năm lên kế hoạch trả thù. Bây giờ bạn có vui không? Cuối cùng bạn có hiểu cảm giác của tôi không? Kẻ giết người vẫn ổn. Kết thúc công việc, nghỉ giữa hiệp, chơi mùa giải tiếp theo. Bật đèn pha lên, trong studio trống rỗng lập tức sáng lên. Camera ẩn ở mọi ngóc ngách tiết lộ bộ mặt thật. Các nhân viên đến và đi bận rộn chạy. Hàng chục khoang ngủ đông được đặt trong nhà. Ánh sáng kỳ lạ. Có người chạy về phía tôi. Tổng giám đốc Từ, vất vả cho bạn tự mình ra trận. Tôi đập đầu, ngồi dậy khỏi khoang ngủ để nhanh chóng tỉnh táo. Tôi nhớ ra rồi. Đây là năm 2032. Tôi Hứa Bạc. Bạn gái tôi là gì? Hắn chết 10 năm trước. Tôi đã dành 10 năm để kiếm được một khoản tiền khổng lồ, thành lập đội ngũ hàng đầu thế giới. Cuối cùng đã phát triển khoang ngủ đông Live. Đây là do tôi chế tạo cẩn thận. Một phiên tòa toàn cầu Live Stream. Tôi muốn trả thù cho báo chí. Những người trong khoang ngủ đông đáng lẽ phải chết. Ví dụ như Trương Hạo, Lý Văn. Thực ra bọn họ đều chỉ là rơi vào giấc ngủ sâu. Họ chưa chết. Tất cả chỉ là ảo ảnh của công nghệ cao. Nhưng những tội ác đó đã xảy ra. Lúc này Thẩm Nguyệt và Lý Mộng Mộng trong khoang ngủ của họ, cơ thể và ý thức của họ bị đóng băng. Nghỉ một đêm, tôi đã lấy lại tinh thần. Hoa hồng đen của tôi vẫn chưa hết. 10 năm trước, tôi đã làm những việc mà cảnh sát không làm. Luật pháp không thể kết tội họ sao? Vậy tôi quyết định. Cuối cùng bạn có hiểu cảm giác của tôi không? Kẻ giết người, tôi bỗng nhiên nói. Là bạn đẩy Thẩm Mai xuống mái nhà. Cảm xúc vẫn còn kích động. Vẫn đang nói về cách yêu chị gái Thẩm Mai. Thẩm Nguyệt bỗng nhiên rơi vào tranh chấp. Không, bạn nói nhảm. Thẩm Nguyệt run lên, giải thích điên rồ. Tôi không có. Tôi sẽ không làm hại chị gái đâu. Nhưng Thẩm Nguyệt không phải là chị gái của bạn. Tôi thở dài. Trên thế giới này chưa bao giờ có. Đây chỉ là cài đặt tôi đưa trên không ngủ đông. Tôi đặc biệt thêm một chút yếu tố cho Thẩm Nguyệt, để cô ta chết vì Thẩm Mai như một người thân. Cảm nhận nỗi đau của tôi, để cô ấy làm người thân, trả thù cho người mình quan tâm. Cảm nhận cảm giác của tôi. Tội phạm là tội phạm. Bạo lực xảy ra là bởi vì bản thân họ không đau. Nếu họ đau thì sao? Họ đã trở thành gia đình của nạn nhân. Họ tận mắt chứng kiến người mình yêu bị bắt nạt, bị tra tấn và giết chết. Chắc họ muốn trả thù. Chắc là muốn giết hết bọn chúng. Cuối cùng phát hiện, thì ra họ chính là kẻ giết người. Cái gọi là trả thù. Nhưng một mặt trăng gương. Vui thật. Ánh sáng trong mắt Thẩm Nguyệt một chút tản ra, lại từ từ ngưng tụ. Rất lâu sau đó, cuối cùng cô ấy cũng nhìn tôi, hoàn toàn tỉnh táo, mặt sợ hãi. Bạn là ai? Tôi châm một điếu thuốc, cười lớn. Lâu rồi không gặp. Thẩm Nguyệt lớp trưởng tự giới thiệu đi. Tôi là bạn trai của Thẩm Mai. Nhưng tôi không phải là Hứa Bạc trong nhận thức của họ. Tôi không phải bạn học của họ. Tôi có thể không biết họ trước đây. Mọi thứ đều là thiết lập của khoang ngủ đông. Phần lớn câu chuyện của Thẩm Nguyệt đều đúng. Ví dụ, đúng là có một lớp trưởng từng bị Thẩm Mai coi là ánh sáng. Bởi vì họ cùng họ, Thẩm Mai coi cô ấy là bạn thân nhất của mình. Cuối cùng hắn lại đẩy Thẩm Mai xuống vực thẳm. Thẩm Mai cuối cùng cũng đau lòng, gọi cho cô ấy muốn hỏi. Nhưng Thẩm Nguyệt lại hẹn hắn lên sân thượng, đẩy hắn xuống. Sau đó, Thẩm Nguyệt cầm số lượng bảo hành gia hạn, thuyết phục những kẻ giết người. 10 năm sau, cô ấy đã trở thành một doanh nhân nổi tiếng. Đội trưởng đó là Thẩm Nguyệt. Những gì cô ấy nói một cách cay đắng về tội ác của Hứa Bạc lớp trưởng, thực ra là tội của chính hắn. Thẩm Nguyệt như là gà mái đấu bại, ngồi trên ghế đầu, hắn nắm chặt tóc trong đau đớn. Không, tôi không tin. Tôi vỗ nhẹ lòng bàn tay, cảnh tượng ban đầu bỗng nhiên tan biến. Chúng tôi đã trở lại một lần nữa. Nhà kho lớn chứa đầy khoang ngủ đông. Đồng tử của Thẩm Nguyệt đột nhiên co lại, thích ứng với ánh sáng mạnh xung quanh. Cuối cùng hắn cũng phát hiện ra hoàn cảnh nằm trong khoang ngủ đông. Hắn đột nhiên ngồi dậy,
nhìn thấy vô số nhân viên, nhìn thấy các bạn học cũ dần dần tỉnh lại. Không ai chết, nhưng điều này còn đáng sợ hơn cả cái chết. Ha ha ha, hắn bỗng nhiên nở nụ cười. Chụp chính xác hình dáng cũ. Thật ghen tị với Thẩm Mai. Có một người bạn trai như bạn. Bên cạnh ngủ đông khoang Lý Mộng Mộng bỗng nhiên khóc lên. Vậy tôi là ai? Tôi là ai? Tôi muốn về nhà. Không còn ở trong lớp nữa. Cách chỉ đường. Ra khỏi khoang ngủ, cô ta nhăn nheo. Tóc bạc, nhỏ bé. Đây rõ ràng là một người già, không phải bất kỳ bạn học nào. Tôi cười tê tét, càng có nhiều người sống lâu hơn. Vậy hắn là ai? Nước mắt tôi cười đều sắp trào ra rồi. Bạn thật sự quên rồi. Học sinh của bạn 10 năm trước có gì không? Vâng, sinh viên. Thẩm Mai là học trò của hắn. Cô ta là cố vấn chết tiệt đó. Bắt nạt học sinh. Sau đó thật tuyệt vời. Bây giờ trông như thế này. Chỉ là 10 năm nay Thẩm Mai đều sẽ như hắn bị tra tấn về thể xác và tinh thần. Già nhanh. Tôi nhìn vào khoảng trống bên phải mình và mỉm cười. Làm tốt lắm. Khen ngợi thầm lặng. Trong thế giới mạng vô hình, vô số khán giả khóc lóc cay đắng trước màn hình livestream. Thẩm Mai đã làm gì sai? Cô ấy đẹp lắm, tốt bụng, thành tích xuất sắc. Nhìn thấy mèo hoang nhỏ, chó hoang đều phải đi cho ăn. Tại sao họ lại bắt nạt cô ta? Tại sao lại giết hắn? Luật pháp thật sự không thể trừng trị kẻ ác như vậy sao? Tôi dựa vào toàn bộ nhân vật phản diện. Thẩm Mai thật sự rất đáng thương. Lớp trưởng Thẩm Nguyệt, cố vấn chết tiệt, yếu đuối. Tại sao họ không bắt nạt người khác thì bắt nạt Thẩm Mai? Tôi nghĩ bản thân cô ta cũng có vấn đề. Lên lầu đi. Người đàn ông chết. Cái gì thế? Nạn nhân có tội. Theo ý bạn, bạn đi trên đường bị chó cắn. Chắc là bạn xấu quá. Chúng ta thực sự không thể bảo vệ hoa hồng nở sao? Muốn kẻ ác bẻ gãy nó sao? Xin hãy để họ chết. Màn hình cảm xúc. Trong chương trình livestream này, họ không chỉ nhìn thấy cái ác thực sự, cũng nhìn thấy tất cả những gì Thẩm Mai đã trải qua. Một bộ phim đang chiếu giao điểm của Thẩm Mai và những bạn học cũ. Tôi đã công khai tội ác của họ cho cả thế giới. Bạn hỏi tôi dùng phương pháp gì? Ha ha, tôi nhìn sang bên tay phải của mình. Tất nhiên là công nghệ cao. Trên khắp thế giới, trên màn hình điện thoại của mọi người, đột nhiên xuất hiện một đóa hoa hồng màu đen, chữ to màu đỏ tươi lấp lánh. Bạn có sẵn sàng đưa ra phán quyết về cái chết Thẩm Mai? Nếu bạn nghĩ ai có tội, tặng hoa hồng cho ai? Mỗi bông hồng của bạn rất quan trọng cho phiên tòa. Cảm ơn bạn. Vô số ngón tay bay, từng cái một có tội phán xét giống như bông tuyết. Các tòa nhà cao tầng được xây dựng trong thế giới trực tuyến. Bộ phận liên quan đã tìm thấy tôi, nghĩ rằng tôi đã sử dụng bạo lực, buộc 20 công dân tham gia hoạt động kỳ lạ, nghĩ rằng tôi sử dụng công nghệ, vi phạm quyền riêng tư của người dùng. Tôi đã nộp kết quả nghiên cứu của mình, phòng ngủ trực tiếp, đóng góp đáng kể cho tiến bộ khoa học và công nghệ. Các tòa đến động vai tôi, đã cho tôi một phần thưởng, cũng cho tôi uống thuốc trấn tâm vì chuyện xảy ra với cô Thẩm Mai. Chúng tôi vô cùng đau buồn, không biết sau lưng có nhiều chuyện như vậy. Lần này chúng tôi nhất định sẽ kiểm tra kỹ lưỡng. Cảm ơn sự hợp tác của anh Hứa. Cảm ơn bạn đã đóng góp vào tiến bộ công nghệ. Chúng tôi có một câu hỏi muốn hỏi. Trước đây giăng lỗi ở trong khoang ngủ đông, đột nhiên mở cài đặt, nhớ đến chuyện lớp trưởng là con gái. Có phải là Bắc thuộc về khoang ngủ đông không? Chúng tôi có cần sửa chữa không? Tôi buông lông mi xuống nhẹ nhàng từ chối không dùng sao. Đó là lỗ hổng tôi cố ý để lại. Tôi đã từng đứng ở điểm cao nhất nhìn họ, kiểm soát sự sống và cái chết. Nhìn họ phơi bày tội ác như những chú hề. Tôi buồn nôn quá. Tôi muốn kết thúc nhanh thôi. Xem kết cục của họ đi. Bởi vì tôi chủ động giao, cũng bởi vì rất nhiều cư dân mạng trên toàn thế. Lần này tôi có lý do có thể tha thứ, không hại đến tính mạng, giải phóng tôi khỏi trách nhiệm hình sự và dân sự. Vụ án của Thẩm Mai cuối cùng cũng bị lật ra, xét xử lại, không còn nữa, cô ta tự sát. Hắn chưa bao giờ tự tử, ngày họ bị kết án. Tôi ôm một bó hoa hồng đen, đến với hiện tại của Thẩm Mai. Nụ cười của cô ấy dừng lại trên bìa cực kỳ rực rỡ. Tin tức đầu tiên vang lên, trong nhóm đó chỉ còn lại 2 người. Tôi còn có hình hoa hồng đen kia. Tôi nhìn sang bên phải, cười dịu dàng. Mưa rồi, tôi đặt hoa hồng xuống, làm sạch ông bên phải. Vui chưa? Tôi gõ hỏi trong nhóm. Vâng, họ sẽ xứng đáng với điều đó. Màu đen hoa hồng Avatar trở lại không sao. Nếu bạn không thích kết quả của phiên tòa, vậy thì chúng ta sẽ đích thân đến nhà tù. Đánh xong dòng chữ này, tôi lóe lên ý đồ giết người. Hi hi. Màu đen hoa hồng Avatar trả lại một biểu cảm dễ thương như cô ấy đã từng. Tiếp theo còn tuyệt vời hơn.